Có chị Leo đi ra ngoài chơi nè, để dọn vườn chỗ này nè. Lên nằm đi chơi sướng quá ta. Nè, hoa đẹp không nè. Cắt được một ít hoa cái bây giờ đi đậu củ nè. Đây, được 3 củ. Mẹ ơi, cơm con nấu sẵn hết rồi, một tí mẹ nhà ăn nhá. Bây giờ con đi cắm trại để chiều con về. Đi tối về sớm sớm đi, tối. Dạ vâng, con đi đây.